Xin chào mọi người nhé. Nay Vững lại tiếp tục chia sẻ với mọi người một bài hát nữa có tên là Xin gọi nhau là cố nhân. Bài này thì được tác giả viết cho cái nhịp 24 và chúng ta có thể chơi slow rock. Trong học âm Việt thì có để hai bài ra bài ra rồi, vậy thì chúng ta có thể chơi rumba hoặc bolero nữa, thì Vinh sẽ chơi qua ba cái tiết tấu này để mọi người tìm cho mình một cái cách chơi là phù hợp nhất cho cái bài hát này. Vĩnh thì hát một đoạn thôi chứ không hát nhiều. Anh chị em là thấy có ích thì nhớ ủng hộ Vĩnh đấy. Sau đoạn sau của cái video này thì Vĩnh sẽ lại tỉa lốt thôi. Rồi chưa? Tôi trở về đây lúc đêm vừa lên, răng mắn trời mưa, phố xưa buồn tênh. Bao nhiêu kỷ niệm mềm mại, một tình yêu thoát trên tầm tay. Tôi trở về đây với con đường xưa, đâu bóng người thương, cố nhân về đâu. Tiếng buồn chợt đâu đây vòng đường, công viên vắng, ngọn đèn đêm đứng im cúi đầu. Thu đến thu đi, cho lá vàng lại bay, em theo bước về nhà ai. Ân tình xưa đã lỡ, thời gian lào bôi xóa kỷ niệm đầu hai đành lòng quên. Phố buồn mình tôi bước chân nẻ loi. Đó là ví dụ cho cái điệu slow rock. Giờ mình sẽ thử trên habara nhé. Trở về đây lúc đêm vừa lên, răng mắt trời mưa, phố xưa buồn tênh. Gót mòn tình thương ngày xưa, bao nhiêu kỷ niệm mềm mại, một tình yêu thoát trên tầm tay. Trở về đây với con đường xưa, đâu bóng người thương, cố nhân về đâu. Quãng chợt đâu đây vòng đưa, công viên lạnh lùng hoang vắng, hoàn đèn đêm đứng im cúi đầu. Bước về nhà ai,
tầm 3 nữa này. Tôi trở về đây với lúc đêm vừa lên, giăng mắt trời mưa phố xưa buồn tênh, gót mòn tiễn dư hương ngày xưa, bao nhiêu kỷ niệm mềm mại, một tình yêu thoát trên tầm tay. Tôi trở về đây với con đường xưa, đâu vắng người thương cô nhân về đâu, tiếng vòng đưa lạnh quanh ngọn đèn đêm đứng im cúi đầu. Thu đến thu đi cho lá vàng dài bay, em theo bước về nhà thôi. Ân tình xưa đã nỡ, thời gian nào bôi xóa kỷ niệm đầu, ai đành lòng quên. Ví dụ với mọi người vậy thôi nhá. Giờ mình sẽ lấy cái ship để sang tỉa lốt. Giả Hàn Sinh này. 4 cộng la thứ nha. Câu đầu tiên. Tôi trở về đây lúc đêm vừa lên, các lô của nó nha. Mi là re mi, đô la son la. Mọi người ghi lại nhé. Mi la re mi đô la son la. Rồi câu tiếp theo. Giăng mắt trời mưa phố khuya buồn tênh, lối hai câu này nha. Rồi. Vậy nè. Hai rồi, tiếp theo. Gót mòn tim dư hương ngày xưa, rồi các lớp của nó nha. Bao nhiêu kỷ niệm êm mái, re re đô đô re mi. Chúng ta tiếp tục nhé. Được không, bạn này ở nhà quay video thì không
không bao giờ được yên ổn làm cái video trọn vẹn hết. Nãy chúng ta tới góp mòn tim dư hương ngày xưa đúng không? Bao nhiêu kỷ niệm êm ái, thoát trên tầm tay. Đoạn 2 lặp lại luôn. Lặp lại đoạn 1 rồi cái câu cuối cùng. Ngọn đèn đêm đứng im cúi đầu. Đó, nó giống y chang cái khung trước nhiều. Trước thì nó là cái này. Đó, trước là la si thì bây giờ hai cái đấy đổi lại si la. Nha, mọi người lưu ý nha. Vẫn là mi mi si re do si la. Rồi sang điệp khúc nha. Thu đến thu đi, thu đến đó, đó. La đô si la thu đi là đô si la cho lá vàng lại bay. Lá mi đô à đâu son.
cả câu nha. Em theo bước về nhà ai? Đồ là đồ. Rồi các lốt nó này. Sheet này nó bị lỗi mấy cái dòng kẻ. Câu thời gian nào bôi xóa nha. Chép lại xong thì tập luyện nha, Vĩnh phải sang trong quán cái. Không bao giờ mà ở nhà được yên ổn làm một cái gì đấy. Xin chào, hẹn gặp lại mọi người nha. Video này rất xin lỗi vì không làm trọn vẹn được.